Không vô không chửi nữa. Hả? Không vô không chửi. Vui mà. Vui đẹp. Không nào. Thằng mấy thằng anh Duyên ở miệng nói chuyện liên luôn. Em không thích cái người nói chuyện mà liên tục như vậy nha. Thì nói thì nói từ từ thôi, rồi nó không nghe được. Còn ha, thằng Duyên nói chuyện mà hả, cái chữ mà em không gặp mặt em không nghe ổng luôn. Còn hả, Lê Chi ở đây đi học tổ gái.